Hello, the good morning. Bây trong nhiệt dịch cái tin cha trong sở tự nó có giờ lúc chi liền từ vấn thi. Bây trong áp hà nền cầu ý lúc cha nhung ta xin nó có giờ gì mong cầu. Đầu sân gió. Good morning. Đến trong sở tự nó và thì chia sẻ đến sẽ có hát sẽ lại thêm. Ở nhà lúc cha nhung nó thì bây giờ cũng chúng taต่อ giờ sau là một ba một hai lượt thêm phần trong ta xin nó thì bây giờ nhiệt dịch cái tin cha bây giờ mong của họ hai lượt nhau cho họ ba họ chế. Anh nên nó bây của họ một giờ một hai lượt nhân đạo và cả thảo company thì ta xin đến một chỉ mà hai chuyện gì nữa. Nuna kuya inu the first and in a Monday of May. Yung paning go ina. Hopefully over the weekend ne shida ko hato lam we enjoy the weather minji tia. Kuya mo what you rong keng go li. Ku to wu jan yung jala mo ja pi ja ne ja si so ring so tu ji ni cha la shida ko mo ji park minji tia. Ku mo pa ku ti mong shida ji park go tia. Ku pa tia rong xie ha dia. Cha ye de quarantine la bi ku ha mo safe practice to jan yung pe ta shan do na. Anh nhớ nó cũng mấy khó chừng chẳng hạn lì của giờ cho là muốn thọ tới thế thà để trong này trong chỉ sợ là của giờ chú sáng nhớ là sao đến để khó restaurant revitalization fund grant là của giờ khó nhiều ba lần để政府chú sáng nhớ là một ba trở về cho nên chỉ là mấy bé sinh và của giờ mua chờ là chỉ mua lăn nó mỏ nên nó nhớ cho họ về lúc tới cho mình cả họ nó chỉ nhớ họ mình số là sự thiết ta chỉ nhớ tan họ về lúc tới cho mình cả họ nó của giờ khó lần để khó nên nó American Rescue Plan qua tàu chủ sĩ qua tàu sign lon da tu president nhớ lúc lì ta là nó bây giờ này chỉ số tu giờ thì nếu mua lu lan nó mỏ là sẽ bảo itu nên mua lu lan nó mỏ lu restaurant nên nó food truck nên nó anything là sao được call restaurant category xin là gì thằng cái này có ba mươi cái video nó chỉ là một share lại thế có hay là một thảm mình chỉ để bây chuyên sinh như là có walk through cái link to qualify for our program đó thế chỉ ta lên tới ít bây giờ cầu ở mong Eastern time là chỉ nên nóว่าcầu ý mong họ nó bị Minnesota time là chỉ lúc của application của khiเขาnên nóว่า pre-registration mà tới khi nhớ đến Friday là nó khi nó sẽ được bảo nè nhớ đến Friday thôi là khi nó sẽ chỉ tới mua giờ tôi chọn phá tôi nên mua pre-register là mua apply cho họ program đó là nó chỉ này sẽ đến này chỉ bị chỉ cú xế tiền chỉ bây chỉ tao khởi nhận cho là một ba trở về cho restaurant so hiện lên từ của một restaurant thì nó được của một thạc hết rồi cho nên nhiều bù đỡ từ bây giờ business owner của một restaurant nè chỉ có rescue plan on mà the new restaurant revitalization plan fund là quy họ recently passed nên American Rescue Plan được provide nền cầu gì $0.2 billion in grants nhiều bù cho la lụa the restaurant and bar industry chỉ ta nó sự thiên là nhớ họ nó SBA là Small Business Administration của họ là một administrator grant đó nè. The SBA will begin registration for the RRF fund. Xin là nhớ trên lúc Fridayวันที่ไปเจ้ารูปเล่าถึงดูจะขนาดที่ขี้เนี่ยเราลูกวิกตาเราหน้าเท่าเจ้าแต่งฉันจอเลยจะดีกว่าตัวมัวเยอะเราจะพาตัวเอง apply เนี่ยรูป Friday แล้วนะจะขอ actual application นะมาอยู่ขี้เนี่ยจะนู่นหน้าเท่าเก่าอ้อมงตาชู Eastern time เราชิดอยู่ที่ Minnesota เขาเนี่ยจะเก่าอีมงตาฉันจอชิดไทยนั่นเสียขนาดคุยเขา online application will remain open until all eligible establishments and or Lashia funds has been exhausted. Nó chỉ thầu tư tự nhiên nó giờ ta là nó chỉ họ program để mà lý cầu nó chỉ họ total fund như là họ nó quy định năng cầu gì point đầu billion trở đến nuôi của quan trọng nông là thả nhớ đến lúc Friday nó mà họ gọi là request mà như ít bộ billion họ là tiền tới rồi là một phép tàu cho là một bát để business của họ cho impact năm ít bộ billion đó chỉ trong phụ trách muốn năng cầu gì point đầu billion từ SBA cho là một distributor cho là lụa xứ này chỉ họ nó quy họ first come first serve cho nên tôi cũng muốn là lụa để đi mình mua apply không thế nào như đó họ nói là gì application will be online. SBA có những option available cho là một ba đời trong lịch sử cái này cho sẽ được thêm. Chỉ ta đến là sự thiết cho và qualify là chỉ là nó chỉ là một đời cho restaurant, tap room, nên nó cho coffee shop, cho bars nên nó có thể cho qualify thành thạo. Ý họ chỉ sinh nhớ được họ program nó mà thơ nên có ý nu cho liệu mà prioritize là chỉ hai tiền là từ bỏ tiền tàu họ program được họ chỉ cho bảo lưu cho chơi cho mình cả là từ từ chỉ nó tên một apply nó tên tàu ta. The first 21st days will, of the program, the SBA will prioritize funding application from businesses owned and controlled. Veterans, socially and economically disadvantaged individuals. All eligible applicants are encouraged to submit application as soon as the portal open. Portal open. Following the Nengo Inu the prioritization to be what you open funds to first come first serve base. The Mikalo Lu Haining Lu tu more apply you chief category non more open to program.
Zina Mutian na ji kha who is eligible for the RRF grant? Most American restaurant. A phình chống cho lán nằm mỏ cho bar của họ bông nhia lost revenue nhất là chúng áp hàng đánh gạo. Thì chỉ thành là sự thế cho là một compare to áp hàng cổ chua là của họ dùng một qualify cho họ RRF grant. Chỉ thành là sự thế là chỉ là của họ là the restaurant, food stand, a food truck, food cart, caterer, saloon, inns, tavern, bar, lounges, brew pub, tasting room, tap room, a licensed facility or premises of a beverage alcoholic and a producer where the public may taste, sample, tip, purchase products. Khả năng của chú là họ SBA là nè. Thì khả năng sẽ tới hiện restaurant chơi và food stand có mấy họ chơi nó mỏ food stand có mua rau mỏ. For example, có mấy họ flea market có một quầy food stand như có khả năng cái họ business cái what ta lý cho số weekend nó là chỉ đến đó ta chỉ mua họ pandemic cái họ pandemic cái là alo là cái là food truck có mua cho bé thì nó cho lùa là có họ nhận một food truck cũng qualify. Phình chống cho restaurant cho food truck nào mà cho lựa cho grant mà chỉ qualify đó. Food cart nhớ được sát tới cho New York là chỉ nhớ tới khẩu là cha luôn nhớ cart mua cái làng lô mua hot dog lô mua đi hậu lô là mua tại park là mua tại beach là cho nó chỉ cho food cart nó qualify thế. Caterer the saloon inns là chỉ còn quy up cái example của qualify đó như nó nè. How and when can I apply? Can I apply online? Application khi nhớ được nó ít lên nó quy là một walk through mình chỉ more in detail để cho nênจะสิส่วนสุดนะ เขาคุยขอ brief เนี่ยนะว่า overall picture จะเป็นให้เดียนหุ่นเนาะเขาเนาะขอ program แบบที่เนี่ยหุ่นเนาะไอ้ป้าเชื่อที่เคยไปจะเนี่ยสิ่งที่นี่ชาเชื่อว่ากูยังไม่ได้ถึงว่า restaurant เชื่อเนี่ยเรา Minnesota สิ่งที่ตาชิเนี่ยเราท่านเขาได้จะมีการเขาเนาะคุยขอ federal program จะเราหมู่บ้านจะลาลัว restaurant revitalization fund จริงๆเขาเนาะมูเนี่ยกูจะเราหมู่เปียมินชีเดเป้เชื่อจะหันแต่จะ criteria more in depth ไม่ขอ PowerPoint slide ว่า SBA กว่าตัวชาติเนี่ยเราดูวิธีละนอนในกูยังหมู่ตัวมินชีเขาเนาะเดเป้ถ่ายเดเป้เชื่อนะ อันนี้เขาว่าเช่นเดียร์นึกว่า very heavy word แต่ชิกุมาดีเขาไม่เปียที่ใช้มินชีตัวเป้เชื่อเขา application นะมากูจะต้อง open ที่นั่นเองกูจะต้องเราหมด process เขา application hopefully ยังนู้นก็ยังเขา application ที่เลยนั่นเองกูมาลีเราหมด process ไว้เขา mark เองมาลีจะเราแค่เดเป้เชื่อเดียทอยนี่ยังหมด apply เขา application เอาเลยนี่ยังหมด apply เลยจ้าที่อยู่ว่าเลยจ้า so เขานั่งจีมูนั่นจะเป็นเขาเราไม่ใช่แต่เขากูอยากกูเราหมดว่า share ตัวเป้เขาเนี่ยเขา PowerPoint slide เราต่อ SBA all right so เขาคุยกับ SBA PowerPoint slide แล้วก็หัวจะเราหมู่ถาเดเปชเดเขาเนาะที่เขาเป็นป้าเชิดเดเปจะเนี่ยจะสิเชิดกันในชิดบอกนะยี่เราเขา SBA website นอนPowerPoint นอนยี่ก็ถาจะเขา Revitalization Fund American Rescue Plan กูเห็น become public law เนี่ยจะต่อรูปเป้ถึงดูวันที่เขาอีช่วงผ่านในเขาอีนอนแล้วกูเขาจะbecoming เขา law เราหมู่ establish เขา RRF ยี่เราเขาเนาะในที่เขา American Rescue Plan กูเขาเรามั่วไฟต่อเหตุในเขาอี0.2 billion một order para khanye wa grant para cho business sa shito restaurant authorizing SBA cho là một tu là một cho nhiên là cho là một file để cho là lụa nên the appropriation remains available until expended sai to hati cho nhiên là ni chui mua deadline thôi thì nhiên là ta chỉ chui ta là xin funds must be used for eligible uses no later than lúc bay đến วันที่เขาอีช่องผ่านในก็ไปใช้ต่อให้เดียแล้วปุ่นใน back date ส่วนในไม่รู้ละลัวรู้ restaurant นะจะแล้วปุ่นใน back date มุดจะเราถอรู้อ๋อเรียนดูช่องผ่านในเก่าเขา exact date ยังให้เดียอยู่อ๋อเรียนดูอันผิวอ๋อเรียนดูวันที่เขาชี้ช่องผ่านในเก่าส่วนในมัน expenses back จะทำต่อแล้วนะจีในมัวจะเนี่ยจะเราชี้ต่อจะเราหมู่ back cover ในจะ expenses แล้วปุ่นในชี้ก็จะเราถอรู้ไปเรียนดูวันที่เขาอีช่องผ่านในเก่าไปnow a lot of more regulations เนี่ยเขาขนาดที่ตั้งชี้ให้เดี๋ยวนี้กูเขาต้องใช้ PPP fund idle หรือเขา fund อะไรแล้วกูเขาเราหมดเทอย่างเงี้ย for example นี่ตัว idle เลยนี่เราเทยังก็เจตาแล้วเนี่ยนี่มั่วเนี่ย double dip จีตาวอยู่ช่วยได้เขาเดียวโอเค idle จีตาว cover แล้วชี้ PPP จีตาว cover นี่มั่วอย่างเงี้ยจะเราหมด back cover จะว่าเราจีตาว cover นะจีนี่มั่วจะเราหมดคือ back เทตาวนะจีขนาดที่นะจีเขา next question ให้เดียว who is eligible แล้วชี้ link ที่ qualified เขา grant นะเป็นตากูthe list เป็นจี restaurant food stand food truck food cart caterer bar saloons lounges tavern snacks and non-alcoholic beverage bar แล้วชี้ในมือเขาลูก coffee shop ในมือ ice cream ลูก shop มือ ice cream เป็นมือจะ bubble tea shop อยู่ตัวจอมงหรือลูกเขาเชิดเทียบเป็นมือจะ ice cream shop นั่นตัวมือจีเป็นมือเนี่ยเรามือจีจะมือ a lot of ideas กันก็เลยละ bakeries on-site sales to the public compromise of at least 30% of gross receipt นะจี bakeries ทำไมนี่ไม่รู้ละลวยหรือจีคุจีนะอันนี้ว่า wholesale ซื้อนะจีชิมว่า public consumption ชิมว่า public ตัวเนี้ยเขาตัวนอกตัวเขาเนี่ยชีอยู่ในเจ้าของนะจีนี่จี qualify ชีอยู่ในมวยเขา
in the allow for public consumption public จะละชีนใน qualify นะนี่จะไปฝิ่งปนใน call ว่า gross receipt brew pubs, taste room, tap room, breweries. Bên phong cũng mua cho là một chú bia là thế, giờ nếu mua cho chơi chú bia đi nó là gì same thing. Bây cho bây phình bùa, one the còn mà chủ yếu sales to the public comprises là chỉ có chủ mua này cho không bây cho bây phình bùa là cho những gì bây giờ là chỉ cho customer cho client chỉ wholesale. Along the wineries, inns, licensed facilities, premises, alcohol, and a producer, other similar places of business in which the public or patron assembles for the primary purpose of being served food or drink. So khi mà niku open the door, đó là niku cover chita thì ta sử dụng để nên mới khó là lụa for some random idea. Ấy nên mới luôn là lụa, luôn chờ chưa categorize để nên sơ rau sơ mỏ, là chỉ nên sơ đề sư này gì nên qualify như rồi họ plan nó thế. So link to qualify, nó chỉ qua thà thì cho qualify nè. Entities are ineligible. Of these following: if a state or local, it is a state or local government operated business. State là she locally operated to qualify as of March when go based upon and go own or operates in a more than 20 location. For example, Nango lu McDonald like you qualify. La she McDonald mua Subway mua ở bên là lụa giờ làm combine giờ entities nhưng mà đánh gấu lú là nó chỉ nên chỉ qualify còn là specifically cho là một ba đời cho là lụa mê anh chị thấy giờ đến mua any pending application for or has received shuttered venue operators grant còn nó quy có other grant program nên mua pending application to có shutter venue operators grant là chỉ qualify muốn lần đầu họ như cho là một ba giờ họ có criteria you publicly traded company xử lý những lu company nào mua stock nên là chỉ ní của họ chỉ ní qualified họ grant nào is permanently closed cho ní cơ là chỉ khi nào bên huy bên quan đông lo lù nó thì permanently closed sẽ tạo tiền ní cơ mấy cho lo lù mà ní temporary cơ sao ní cơ vấn đề lu chạy nhau nó temporary thầu mua cả mua covid của chúng ta sử dụng ní permanently closed ní tức cơ là chỉ khi là ní chỉ mua intention to là mua open new business hay chỉ qualify anh xin thấy cái non-profit nó chỉ qualify thêm là của họ mua được opportunity để cho non-profit now previously là chỉ như là họ nói for-profit business only restaurant is not eligible for funding of at least $1 nó chỉ có là luôn nếu chỉ qualify cái minimum nó mà $1nữa giờ là một cái như là một luôn thay cái chỉ tàu at least $1nó chỉ qualifyเลยnó chỉ họ nói last criteriaแต่nếu muaเลยthêmแต่chỉ họ nói cái basic. So SBA may provide funding up to G-lan per location. Nếu mua ya cầu lu restaurant for example, and you require up to G-lan cho là một ba, cho là một chơi họ nên bông nhẹ để thầu lu cho Pab Koj cho rồi compare up hành ngôn này mua up to G-lan, not to exceed 10 million, and total for the applicants and any other affiliated businesses. A minimum award họ chơi chấp là mua ya $1 nữa, cho nên chỉ sai $1 thì là chỉ nên chỉ qualify thôi. And see the restaurant. How is this program different from other SBA program? Applicants do not need to register for sam.gov. A lot of registration. When you register, you qualify to valid unexpired items are acceptable. Items. Individual tax identification number. Tax ID. Item expiration. And other questions. A lot of requirements. So the program. Who is eligible? The companies, the S Corp, C Corp, partnership, liability. LLC, just sole proprietors. They just self-employed individuals, the independent contractor. S Corp, and a C Corp, the company will qualify to the grant order. Who is eligible to any business concerning operating or franchise? Other question franchise Qhib Subway, Qhib McDonald, Qhib Jimmy John's, Qhib franchise company list through the SBA and franchise directory. The company in the franchise directory you qualify to the grant SBA SBA franchise directory page page opening page franchise you qualify to grant
ขณะคุยเขา example ที่เราเคยได้ไปเฉลยที่นึกว่าเขา link ยอดจะเขา PowerPoint ที่เพื่อนเราบอกว่าเขาPowerPoint ที่บอกว่า information ที่เราหมด link จะเขาก้าวกันนี่กูหาต่อที่ในปอนนะอันที่เราหมดที่นึกว่าเขาเราหมดหาใจเดียนยันนี่รู้ลาลัวเท่าpandemic ปีหลังนี่นึกป้อง the bankruptcy เลยอันนี้ยอดจะ chapter ก็อีกก็ all ละ chapter ก็ไปอันนี้นะวันที่นี่มีจะ program requirement อันนี้จึง qualify ที่นั่นนะ the only way อันนี้จะ qualify แล้วเนี่ยยันนี่ permanently close ละซื้อนะจีนี่ที่จะ qualify ซื้ออันนี้นะ an applicant is not eligible if it has permanently closed ใน file chapter 7 ละ liquidation bankruptcy นี่จะ qualify ละ file for either chapter 7 or 12 11 to bankruptcy but is not under an approved plan of reorganization นี่ก็ file แล้วนี่ช่วยเขา approved plan แล้วช่วยเขารู้ plan ละมู reorganize ละมูตั้งในรุ่นละหลวงในที่นี่จะ qualify แล้วในยอดจะหกคนได้แล้วในมือเขา approved plan จะในยอดจะ file bankruptcy chapter ก็อีก็ก็ไปแล้วในจึง qualify ที่นั่นแค่นั้นเดียวไปเชื่อเปล่าอันที่นั่นมูที่นั่นคือ how do other SBA relief programs impact RRF อันนี้นะยังในมัว paycheck protection loans แล้วในที่จะ funds นะอันนี้ receive any kind of funding สินะแล้วในที่นี่ต้อง withdraw ในขณะรอในขณะ application process เนี่ย apply ไอ้เรื่องของมา PMG นั่นสิเดี๋ยวในกันในห้างก็เชื่อขนาดนั้นattestation ในที่ขณะ equal attestation all applicants must certify that current economic uncertainty makes the fund request necessary to support ongoing or anticipated operation นี่เรามู testify ให้เดียนี่จุดต่อจากนี้เราจะมูป้าเราในรุ่นละหลวงมันที่ลี有冇เรา冇巴到你路路กัน你路路大家企到ที่大家เรา冇 operate 到这里过，อันที่ขณะ冇ที่จะ restaurant revitalization fund who what are the eligible use of the funds แต่เนี่ยนอนนี่เรา冇ชี้到的大จีสุดนี้ชี้到的 business payroll cost นี่ก็เรา冇ชี้到的 business entity payment business maintenance expenses business supplies นี่เรา冇的เนี่ยนะว่า business food beverages expense including raw what material cover suppliers costs business operating costs expenses insurance marketing fee นึกว่าจะ cover the construction expenses แต่ฉันนึกว่า cover ได้ที่นี่เราบอกว่าตัวoutdoor seating ในที่นึกว่า cover ได้ขนาดเนี่ยว่า expansion อย่างนี้เราบอกกันเราล้อจ่อซื้อในที่นี้จะ cover สิ่งที่ example แล้วนะที่อย่างเราว่าลูก drive through window นะเราบอก qualify เขาก็นะเขา drive through window นี่จะ qualifyนี่ก็ว่า any business debt สิ่งที่ payments on any business mortgage obligationเนี่ยว่านี่ก็ว่าอีก example มั่วอย่างนี่ที่ plan ที่นี่เราถอดผ่านเก่าแต่สิ่งนี่มั่ว pandemic เนี่ยที่จิตเอานี่ก็ว่าตัวที่ลีดเดอร์ทุกๆลีดเดอร์เขานี่จิมั่ว expense ล่ะแต่สิ่งนี่มั่ว revenue ล่ะแต่สิ่งนี่มั่ว expense ในทางการเงินนี่ things like this นี่ก็ว่า qualify เรามั่วจะเขา expenses business debt services both principal and interest นี่ก็ว่า cover ได้เขา principal ที่เขา interest ที่สิ่งที่นะอันที่นั่นมูที่นั่นคือ when do I have to use the fund by แต่ที่ถามชื่อเขาที่เราพูดใน back date สรุปall เรื่องตัววันที่เขาชี้ช่วงผ่านเก่าเราหมดจะรู้ไปเรื่องตัววันที่เขาอีช่วงผ่านเก่าไปส่วนในช่วงมั่วอีช่วงตอนที่นั่นสิเราเนี่ยจะนำมุชีจะเนี่ยนะ government distribute เนี่ยนะจะเนี่ยเราเนี่ยจะมั่วที่เนี่ยเราเนี่ยจะนำมุชีนะ if business permanently closes after receiving fund the covered period will end when the business permanently closes so for example อย่างที่นี่ตัวที่เนี่ยนะรู้เลยนะall ที่ต้องการ的是你需要大家เนี่ยนะอันนี้เนี่ยเขาชี้ already worth เนี่ยซื้อเนี่ยอันนี้จะ qualify รู business ที่ permanently close แล้วเนี่ย all funds not spent on eligible expenses เนี่ยจุดต่อมาจะหมดที่的政府แต่เขาเนี่ยรู business เนี่ยจะ operate แล้วเนี่ยอันนี้ที่ชั่วโมงที่เราไม่ใช่เนี่ยนะเนี่ย keep จุดต่อเนี่ยนะแต่เขาเนี่ยคุยเขา other criteria อันที่นั่นหมดที่ when do I have to use the fund by when do I have to use the funds use of fund assessment so เขาเนี่ยคุยเขาเนี่ยจะเนี่ยนะมันแล้วมั่วตัวนี้แต่สิ่งนี้จุดต่อ track อย่างเงี้ยวันนี้สิ่งนั้นเนี่ยตัวไว้ขอ detailed expenditure report and certification แล้วมั่วขอเลย provide more direction to pay as we move forward until applicants complete the use of fund assessment แล้วมั่วขอ use of fund assessment เนี่ยจุดต่อว่าแต่เรามั่วตัวนี้เราเนี่ยจุดต่อเรามั่ว complete ขอ fund assessment ขอ tracker ตัวนี้ก็นี่ที่ช่วยจะฟันจะมั่ว misuse นั่นเองขณะที่เขา provide self-reporting unaudited data detailing use of distributed funds each yearนี่จะอยู่เราหมู่มั่วเดียวเคเรามั่วป้อนยันเราเนี่ยนี่เราหมู่ชี้ยันเราเลยจานนี่มั่วเทระชีละนี่เขา self-reporting unaudited data นะจีนี่จะมา charge data information ยอดเขา system ซึ่ง SBA ยอมเราหมู่ provide additional guidance ยอดเขา process นะ as แล้วก็เขาเราหมู่ชี้ที่ create เขา program นะยอดเราเอาไปดูวิธีเราเชื่อเลยตอนนี้เรามาในเทระไปเดียวต่อยันเราเนี่ย report เลยจ้าจีนมุที่จะ calculate ขณะที่เขาจึงจะให้ลี calculate ให้เดียนี่ qualify ปุ๊บเจอ$นะเนี่ยนั่นเขา restaurant revitalization fund นะนี่ qualify บริจาค
Khó nói là chỉ nếu có thải thì applicants in operation prior to January 1st, 2019. Giờ thì nếu là lụa là chỉ lúc business, lúc restaurant, thì tức khi vấn đề thầu lúc có ý lên vấn đề ý cho phá của chùa lại này chị. Nếu chỉ có gross, nên là receipt, phá của chùa cho là một minus phá nên go gross receipt, minus PPP amount. So for example, nhớ trong phá nên là của chùa nên tàu ý bộ phá này, for example nè. Ta chỉ nhớ từ trong phá nên go này chỉ nên tàu chỉ cho phá là xứ. Là chỉ họ nè mà mình qualify chỉ chỉ cho phá đó họ nên tàu chơi cha họ phá của chùa. Nó chỉ nên tàu PPP amount cầu phá là ban gì đó là chỉ nên mua họ PPP nữa minus theo subtract thế nào chỉ họ total nên qualify là chỉ học lo cho phá chỉ họ nói họ example của một này họ lấy cho là một cover nằm là cover họ amount hay địa nên bông bút chơi là chỉ họ nói họ example của một này nè họ nói cái họ first calculation nên calculate đó họ thi all là chỉ applicants that begins operations partially through 2019. So for example, average yeah thì net chia khi thầu lũy lên vấn thi ý cho áp hai cổ chúa net khi đa xong nè lúc đầu liên tục là nên đỡ là chỉ nên mua họ average nên lúc đầu liên tục một số lúc có liên tục nên mua họ average thì thầu lũ đầu lúc thì nên họ average nên tàu ít thì nó nhập bút chơi thì nếu cho là một quanter nên nó có cho là một subtractor nên nó up handling of gross receipt minus PPP amount. So for example, ít nên tàu ít phá, nhưng chúng ta có average là bên mua sản là chỉ sản thì ít xong nên tàu có up phá, thì nên mua cho là một minus cho họ up handling of gross receipt này chỉ chúng ta handling of nên tàu có up phá go, xong up phá của chúng nên tàu có up phá, xong up handling of nên tàu có phá sẽ chỉ thầu nên tàu nên qualify for chỉ up phá, nên tàu PPP thì chỉ nên subtract họ nào này chỉ cũng mà quá chỉ number mấy nó có bé thế easy calculation, sẽ chỉ phình chú bây giờ là lộn mà bé mi tao lên là touch ít bộ tờ phá này bé subtract compare phá của chú thì phá này gọi theo minus copy PPP applicants nên nó họ nằm ở khu vực họ partial đó nên sẽ họ calculation thì bé nó chỉ là the applicants that begins operations or begins or on between thầu lũy hiện đi ý cho phá này gọi là một sao tờ lũ bé đến du cho thi cầu cho phá này gọi ý nó and applicants has not opened. So cho nên cho business sẽ được cụ thể là bé sẽ được tiền thầu lũ cho phá này gọi lũ ý liền du mà bé bao tiền mua covid của chúa cho nên tiêu khi đến lũ lan lụa nhớ tới cho phá này gọi ta sĩ lũ bé liền du cho họ mua covid của chúa lại nên chỉ là khi chỉ tao đến lũ lan lụa ta sĩ nên họ mua cho expenses cho lũ lì xử lý cái chế nên tôi thành cái chế nên tôi sign the contract ta là nó chỉ cho expenses nó qua là một qualify đấy chị nên you calculate how long applicants then began operations and a total amount spent on eligible expenses cho cái chế for example cho này cho qualifying expenses mà cho là bù này chỉ như là một trận bây giờ thầu lũ có all liên vấn đề cầu chi cho bạn này gọi là sao để thầu lũ bây liên vấn đề cầu ý cho bạn này gọi ý nó minus up bạn này gọi thiên này gọi ý gross receipt là chỉ là nhẹ minus PPP amount cho nên tới any kind of funding nhẹ đi chả là chỉ nên mua minus họ này họ này tao cho là một minus họ PPP loan tao PPP là mình chừng là một cover tao rồi nên chừng tao take your process tao thiên này chỉ họ nó có họ calculation number b nè cho nên mà nên chỉ mua revenue thiên chỉ mua ra chỉ là như any kind of revenue chỉ nên cho là một one gì tao là chỉ nên mua subtract the họ amount nên cũng họ tao cho expenses nào. Hopefully that makes sense. Okay, sorry, cũng họ một từ họ nói really quickly thế này. Chỉ họ nói thiên này chỉ là muốn gì đó next one này what can I exclude from 2020 gross receipt? Nhớ là offhanding go mà a lot of help to biết được cho fundings cho grant là trong food locally nationally cho nên như thằng này mua chỉ là một chỉ như chỉ là một lần thì trong offhanding go này tao bắt đầu này chỉ cho include paycheck protection program có amount này có gross receipt nè này chỉ cho include SBA section E 11-12 payments cho nên cái program là có ba thể để này cho loans SBA Academics idle loans là chỉ idle advances targeted advances nên mà chỉ như của họ ba lần là SBA là của họ có phá thì ít phá cho làm ba nó là lụa như tao chỉ nên chỉ cho includeในเขา gross receipt any state and local business grant cũng mua như là Minnesota với mua MCCD với của họ mua cho Ramsey County grant cho St. Paul grant nên chỉ cho count cho grant là họ nên họ total nè cái chỉ thay là sự thiên là Randolph Shepherd Act Financial Relief and Restoration Payments cho program là nên chỉ cho là muốn include nên include thì nó có throw off nên họ number là nên chỉ tạo nhiên đạo lý cho nên supposed to get nên giờ apply lý trả nên mà apply đến họ restaurant.sba.gov họ nên họ cho nên mà apply cho họ program nó nè nhớ là họ program nó là chỉ nên tạo họ website nữa nhớ là họ internet chỉ nên log in là họ restaurant revitalization fund nó là chỉ mà link họ register
nên cái họ register nó ta là new bên này họ award portal nó chỉ nên mà li register in cái information cho nên do restaurant information nhớ cho họ nó họ application để mà li pi nhớ cho họ nó SBA cũng mỗi họ program cho là một ba guide hay tiệm cho program nó nhiều đi cho nên apply li trả thế rồi cũng mình cho PowerPoint cho là một guide này thì chỉ thế that's why they open họ portal nó nhớ là new Friday ông đây cần đi qua get familiarized cho họ program nó nè anh chỉ được khả năng một là tận đây thế này chị ini ku hasa tau ke pa li jan chỉ là ni hu đầu từ phone number ý gì bla bla ở xa chua ý gì chua gì cho khả năng quý họ ý họ lời ba tổ trợ này cho documentation thì khỏi ni thọ ni là một apply xử lý cho họ grant nó SBA form 3172 completed initial khả năng họ application on your apply nè cho what documentation là quý you need là chỉ need your business tax form IRS 10 nên là what 1040 nên cho nên là partnership paperwork partnership IRS form nên là what bank statements external internal prepared financial statements point of sales report including IRS from 10 nên là 99 cho nên information này của hay là mua cho documentation là nên thì bao giờ này qualify đi trả thế này là một tụ number cho là một cho họ application đi trả cho some of the example này của hay ni cho là một apply to họ grant nào dĩ thiết the required documents some of the application itself they need tax verification they need up go your gross receipt or tax return cho nên the requirement na basically a bank statement up and go gross receipt at least one na I prefer you to sa tao ya có học federal tax return có file nhớ cho học business nhớ cho up and go and then chỉ thanh sẽ được accept na she may delay cause a delay yeah hay tiền external or internal prepared financial statements such as income statements or profit loss nên là statement chỉ có chỉ muốn tax information nhất trong áp hành gạo nó chỉ có provide information on cái rồi tới muốn double verification như của họ hiện tại giờ họ trong China thì họ federal tax return có file thì họ point of sales report nó chỉ còn nó cũng họ POS system nó cũng một partnership theo POS nó cũng họ automatically report tới trong phủ anh chỉ nắm được là tận đây thì what documentation documents do I need in order to apply cho có yêu more apply more information hay đã chỉ gì của có cho information có yêu need phần giống như là một cái financial có yêu need là một số thì có qualify bất chấp thì là một what tôi lấy con thì có bao cái business qualify một giảm khana kuya more information hay đã chỉ gì thì khana kuya là một cái cho chú cho hồng bia and in a brewery winery to go more documentation cho là một proof thì bây giờ bây phần buồn là kuya cho nên là public consumption ship cho một cho public. Okay, so you had any help at all na chỉ được có một từ call center hotline như gì blah blah ở xa chua gì chua gì còn nó helpline cho là một ba tàu có anh thì là một ba apply tàu còn là có một a lot of language help để này thì a local SBA district là chỉ này có support được họ local nó là một cái ba lý trả này họ contact được họ local SBA and then help available in multiple language của họ là một là họ luôn đó họ luôn cho là một ba trên này apply được họ program là thế. So some of these best practices na tikuya the restaurant revitalization provide complete documentation. Sa ka mo tanong ta ka mo tutong to complete and leverage your resources. Application correction SBA does not make any correction on behalf. So you have to need way hachi yo gela ni feel yo gela ni ka contact the call center a hotline la ti pa to ri mo call ni the application na. You can kuya call la time in jitsa in the priority period. When he eats day one, nu no, what's that? When he go day 21, that you more prioritize la mo to women-owned, veterans, socially economically disadvantaged applicants. Zina mutiana je yon jong hadia kono ku ha self certifying program la ku yu chi yo la mo no hadia okay ni uli jan ti qualify dia yu chu to oli ndong da uno yin he ni he tu pan ni den he tu veterans he tu socially economically disadvantaged nang la ji ni qualify ni self certifying. One thing that Luku ha mentioned, the she on ma ya, to panya to veterans is socially economically challenged, disadvantaged ma. Need to own at least chito ifing bua the rule halua man it qualify na kaya ne bawa. The go more example idea, ya itu panya to zin go, ya I think decide I think go yo lomu sako the panya mo ha advantage lo mo ha business long last minute na de got the panya mo ha ownership chito ifing bua ni lo you qualify. Yeah, they need to make any changes. Need to one day talk on the past or do better than they go each one upon they go in all of them. Need to change to the other man. Need to qualify to her grant knowledge. You need any changes like that, you need to automatically disqualify for her grant now. So entity priority group. Tap into her priority group in GTA. I explain the priority group. You had link to the actually. Còn do the nên nhớ được họ category you need qualify. Now one day first thing go inu.
And more information, $G billion set aside for applicants and Pab Koj you are receipt of no more than 500,000 cho la lo May. Giờ vấn đề là mình có một trại là chỉ bộ phá thì $G billion set aside for just small businesses. Additional blow billion set aside for applicants for gross income 2019. And then from chỉ bộ phá to point G lan là chỉ muốn thì chưa tier the big if equally distributed across bây giờ là lo nhân thọ bên teacher. So the reserve the right to reallocate you have to choose one thing apply to your business you reallocate your fund to your big business đó rồi cũng không có right in đó. Hiện giờ là một cái cũng chỉ muốn ra chỉ là thiết ta chỉ just slide nó chỉ cũng very brief cho một thằng để bây giờ hay call RRF là chỉ call Restaurant Revitalization Fund thì open nhá cho nó bây giờ này giờ xin số tôi lên tôi cũng chỉ tàu nó thiên là cái này cũng muốn apply cho RRF Fund nó khi được nó thầu cầu ở mong Eastern Time là chỉ Eastern Time nó chỉ có ý mong như là hôm Minnesota Time ấy có lên tôi chỉ tàu nó thiết chỉ tàu bao giờ program chỉ có nhớ cho nó cái này mình muốn apply cái này tôi priority nè chỉ nhiên nó thầu tôi run out là chỉ nhiên ta chỉ bây giờ chỉ tàu nhiên cho nó một bạn nên nó là lụa họ nói mà nếu only available to restaurant business bây giờ họ mong business chỉ nên chỉ tàu họ program nó chỉ họ cho và lựa họ business only available to restaurant to tap room cho chơi mua rau mua món nó consumption food thì beverage xứ ấy bao tiền mua lựa lưu bây giờ mong cái tin nên chả mong lựa lưu mua là lụa nó tàu lựa giả tới chỉ họ program nó chỉ họ lựa họ business tôi muốn nó tàu giả lựa họ business họ nói cũng specifically là một cho chơi London mall là chỉ food là chỉ beverage consumption. Thì họ nói cũng có thả mình chỉ đến đây bên trong này trong gì nhá trần hú nó sư hopefully in a few days here cũng có hay là mỗi khoa video gì là một short cái application này apply lại cha. Thọ bác sĩ này này chỉ thôi số thế nên một restaurant thế remind là nó chỉ hay như là họ mình so sự chỉ nhớ tan thọ đó để cho mình cả họ nó còn là gì mình muốn apply to program nó program này họ program trong hàng lì thế nhiều bù đỡ để đi làm lụa nhưng này cũng họ trâu bông được sự kiện sản nghiệp chỉ một financial impact nhân từ trong Pab Koj chúa nên là compare to uphanding go thôi trong uphanding go với một pandemic nữa đó để thọ cái gì mình muốn apply nữa nhưng mà question là chỉ là khoa sau đó cụ thể họ cụ thể tao cũng họ sau mình chỉ tôi ba khi đến sẽ cái này cũng khai share là được hiện trong breach như sinh lý cùng tiền thật được mong American partnership để xin chỉ được đây lên này lấy giàu đấy nhớ rộng nè